Gặp lại bạn trai cũ đã từ 6 năm trước phỏng vấn tuyển dụng và cái kết. Buổi phỏng vấn tuyển dụng trở thành trải nghiệm khó quên trong cuộc đời cô. Riley Joet, một cô gái đến từ Austin, Texas, Mỹ, đã gây sốt trên TikTok khi đăng video kể trải nghiệm đi phỏng vấn xin việc lại gặp đúng. Nhà tuyển dụng là bạn trai cũ 6 năm trước. Nghiệp chướng là có thật. 6 năm trước khi tôi 19 tuổi, tôi đã gặp một anh chàng vô cùng tốt bụng. Thế nhưng tôi lại đối xử tệ và chia tay chàng trai ấy, và bây giờ anh ta lại là người sẽ phỏng vấn cho một công việc tôi vô cùng ao ước và ngày mai. TikToker 25 tuổi bày tỏ sự bối rối và ân hận khi kể lại câu chuyện này trong clip. Câu chuyện của Riley đã cán mốc gần 10 triệu lượt xem trên TikTok bởi tình huống khi cuộc giờ khóc giờ về này. Chia sẻ với Kpost, Riley cho biết, tôi không ngờ video của tôi sẽ thu hút được nhiều sự quan tâm đến như vậy. Theo phân tích trên nền tảng TikTok, 80% những người theo dõi câu chuyện này đều là thành thiếu niên. Trước sự tương tác khủng mình nhận được, Joet đã thực hiện 2 video tiếp theo để kể chi tiết về trải nghiệm giờ khóc giờ cười của mình. Ban đầu, người yêu cũ của cô đã thẳng thắn hỏi liệu Joet có cảm thấy khó xử hay không. Cô đã gạt bỏ lo lắng của anh bằng cách nói rằng họ đã hẹn hò cách đây tận 6 năm rồi mà. Tất nhiên, cuộc phỏng vấn xin việc vẫn diễn ra trong không khí vô cùng ngượng ngùng. Joet thừa nhận cô chính là người đã gây tổn thương và chia tay bạn trai cũ trước. Về làm video này thì tôi cảm thấy nhiều người cũng giống mình khi còn ở độ tuổi thiếu niên, không biết cách ứng xử và yêu chín chắn, và tôi đã phải nhận quả báo của mình. Cô chia sẻ. Kết quả của buổi tuyển dụng là Riley Joet đã được nhận, nhưng cô từ chối lời mời. Cô chia sẻ, việc từ chối không phải vì sự làm việc với người yêu cũ mà đơn giản là cô cũng đã nhận được một lời mời làm việc khác, lương cao hơn. Cả hai đều đã hành xử chuyên nghiệp và trao đổi trong buổi phỏng vấn một cách nghiêm túc, chứ không để việc thiên xen vào công việc. TikToker cũng thẳng thắn từ chối lời gợi ý nối lại tình xưa với bạn trai cũ từ cư dân mạng, vì cả hai người hiện tại đều đã ở trong một quan hệ mới. Đây chính là cốt truyện của một bộ phim hài lãng mạn. Tôi đã lên kịch bản giá thành anh ấy mời bạn đến công ty lần nữa để phỏng vấn chi tiết hơn để lấy cớ tán tỉnh lại bạn. Một người xin bình luận ứng xử ra sao khi gặp lại người yêu cũ. Gặp lại người yêu cũ là điều khó tránh khỏi. Trong trường hợp ấy, mỗi người nên chọn cách ứng xử lịch sự, văn minh. Nghiên cứu được công bố trên Journal of Neurophysiology cho thấy một cuộc tình tan vỡ có thể kích hoạt phần não liên quan đến nỗi đau thể xác và tinh thần, từ đó khiến con người cảm thấy đau đớn. Điều này cũng lý giải tại sao nhiều người thường thấy khó khăn khi gặp lại người yêu cũ. Để ứng phó và vượt qua tình huống khó xử này, chúng ta có thể tham khảo các gợi ý sau của Psychology Today. Dành thời gian xử lý cảm xúc, buồn, tức giận hoặc bối rối là những cảm xúc bình thường sau khi chia tay. Sau đó, mỗi người hãy cho bản thân thời gian để xử lý cảm xúc và giải tỏa nỗi đau buồn khi kết thúc một mối quan hệ. Tạo ranh giới để hạn chế việc tiếp xúc với đối phương, hãy tránh những địa điểm hoặc hoạt động có nhiều bạn chung, đồng thời không kết nối trên mạng xã hội. Ngoài ra, nếu người kia gây ảnh hưởng tiêu cực và thường xuyên làm phiền, chuyển nơi ở hoặc công việc là phương án nên được cân nhắc đến. Cư xử lịch sự khi gặp lại người yêu cũ, mỗi người nên cư xử lịch sự và văn minh. Một trong hai không nhất thiết phải tỏ ra thân thiết, nhưng hãy cố gắng tôn trọng đối phương và tránh mọi xung đột không cần thiết. Nếu cả hai làm chung công ty, cư xử chuyên nghiệp sẽ giúp mối quan hệ không bị ngượng ngùng, khó xử. Ngoài ra, đồng nghiệp của hai người cũng sẽ nhanh chóng quên rằng cả hai từng ở trong một mối quan hệ. Bên cạnh đó, việc ngồi lên đôi mắt hay nói xấu người kia cũng là điều nên tránh. Tập trung phát triển bản thân để tránh nghĩ đến mối tình cũ. Mỗi người nên tập trung phát triển bản thân bằng cách theo đuổi sở thích mới hoặc tham gia một bộ môn thể thao. Tránh nói chuyện quá lâu. Trong trường hợp phải nói chuyện với người yêu cũ, cách tốt nhất là trao đổi ngắn gọn, đồng thời tránh để đối phương khơi gợi lại kỷ niệm chung. Điều này cho thấy một trong hai người đã thoát ra khỏi mối quan hệ cũ và sẵn sàng bước tiếp.